Xin chào các khán giả CrossFire trên toàn thế giới. Như các bạn đều biết, ngày 21 tháng 9 vừa qua, giải đấu quốc tế CrossFire Invitational đã quay trở lại. Và địa điểm tổ chức lần này chính là Ai Cập, đất nước của các pharaoh vĩ đại. Ngay từ khi các đội tham dự được công bố, bao gồm chủ nhà Anubis Gaming, Golden V, Ontaland đến từ châu Âu và Super Valiant của Trung Quốc, khán giả đã dễ dàng dự đoán ai sẽ là nhà vô địch của giải đấu. Tuy nhiên, CFSI Ai Cập 2019 không vì thế mà giảm đi sức hấp dẫn của nó với hàng loạt thông tin thú vị. Chủ nhà Ai Cập, Anubis Gaming, chính là ẩn số đầu tiên đối với khán giả toàn thế giới. Từng có suất tham dự CFS GF năm 2018 nhưng không thể tham gia. Anubis Gaming khiến người hâm mộ CrossFire Ai Cập vô cùng tiếc nuối. Trình độ của họ như thế nào? Kỹ năng ra sao? Có bắt kịp với các tuyển thủ lâu năm ở các quốc gia khác không? Là điều mà khán giả hy vọng sẽ có được câu trả lời thông qua giải đấu này. Golden V với hàng loạt tuyển thủ hàng đầu châu Âu như Snock, Seven, Faye cũng chính là điểm thú vị nữa của giải đấu. Đội hình trong mơ này được thành lập với tham vọng giành thứ hạng cao hơn nữa ở các giải đấu quốc tế, đặc biệt là mục tiêu chiến thắng đối thủ đến từ Trung Quốc. Super Valiant, ứng cử viên nặng ký cho chức vô địch CFSI Ai Cập năm 2019, cũng khiến khán giả vô cùng bất ngờ với đội hình thi đấu. 18 và Anker vắng mặt, thay vào đó là Diao và 4ME, một tuyển thủ HG và một thành viên cũ của IG. 4ME còn là thành viên đã lâu không thi đấu chuyên nghiệp và chuyển sang làm bình luận viên cho giải đấu CFPL tại Trung Quốc. Liệu với đội hình như vậy, họ có thể lên ngôi vô địch ngay tại Ai Cập hay không? Và các đội tuyển còn lại, đặc biệt là Golden V, có làm một cuộc lật đổ ngoạn mục giống như cái cách mà Black Dragon của Brazil đã từng làm tại CFSI Việt Nam năm 2017. Chủ nhà Anubis Gaming đã có một khởi đầu không thể tốt hơn khi đối đầu với Ontaland ngay trong trận mở màn. Các tuyển thủ Ai Cập thi đấu với tinh thần và phong độ rất cao trước sự cổ vũ của khán giả nhà và giành chiến thắng chung cuộc 14. Joseph, Sandra, Snack đều thi đấu tự tin, kỹ năng và phối hợp đồng đội tốt, đặc biệt là tuyển thủ Monkey, MVP của trận đấu với 21 mạng ngay trong ván đấu đầu tiên. Ở trận đấu thứ hai, Golden V vào trận với quyết tâm rất lớn trước đối thủ quen thuộc Super Valiant. Họ bắn tốt, ít phạm sai lầm và tỏ ra không hề lép vế trước đại diện đến từ Trung Quốc ở các round đấu đầu tiên. Tuy nhiên, ông trùm lật kèo Super Valiant như thường lệ, bình tĩnh hóa giải hết mọi đường tấn công và chắc chắn trong việc phòng ngự bonsai ở map đấu chạm phát sóng. Chung cuộc, Super Valiant giành chiến thắng 16. Golden V chưa thể thực hiện được cuộc lật đổ gã khổng lồ Trung Hoa, nhưng cơ hội là vẫn còn ở các trận đấu tiếp theo thuộc nhánh thua. Golden V chỉ mất vỏn vẹn 20 phút để giành chiến thắng hủy diệt 12 trước Ontaland trong trận derby châu Âu ở nhánh thua. Đây là điều rất yếu khi Golden V hiện có các thành viên là các tuyển thủ hàng đầu của châu Âu hiện tại. Golden V thể hiện rõ sự quyết tâm, khao khát tái đấu với Super Valiant. Ở nhánh thắng, Anubis Gaming vào trận với tinh thần rất cao. Họ bắn song phẳng với người Trung Quốc, thậm chí là kết thúc lượt đổi bên với tỷ số 6-3. Khán giả Ai Cập thậm chí còn nghĩ đến một trận thắng lịch sử trước gã khổng lồ CrossFire Trung Quốc và thế giới. Tuy nhiên, điều điên rồ ấy đã không xảy ra. Anubis Gaming chỉ giành thêm một round thắng nữa trước Super Valiant và chịu thua chung cuộc 17. Anubis Gaming trong trận đấu tiếp theo ở nhánh thua 2 đã không làm nên điều bất ngờ trước đối thủ đầy kinh nghiệm thi đấu quốc tế là Golden V. Chủ nhà Ai Cập dừng bước ở nhánh thua thứ hai với tỷ số 10-5. Super Valiant và Golden V là hai cái tên góp mặt ở trận đấu chung kết. Với thể thức Boba, trận chung kết CFSI Ai Cập 2019 đã diễn ra căng thẳng và quyết liệt, đúng như dự kiến của người hâm mộ thế giới. Ở map đấu dinh thự cấm, tỷ số là 16 nghiêng về Super Valiant. Golden V với tâm lý thi đấu bình tĩnh, tự tin đã đưa trận chung kết bước sang ván đấu thứ 3 với chiến thắng 18 ở map đấu tàu ngầm. Ở map đấu cuối cùng, map bến cảng, hai đội giằng co nhau về tỷ số. Golden V thậm chí còn vươn lên dẫn trước 8-4, viễn cảnh của một cuộc lật đổ lịch sử một lần nữa hiện ra rõ hơn bao giờ hết. Tuy nhiên, đó là tất cả những gì Golden V làm được. Họ không thể tấn công trước sự phòng thủ chặt chẽ của Super Valiant và chịu thua với tỷ số 18. Chung cuộc, Super Valiant lên ngôi vô địch ở đất nước của các pharaoh vĩ đại như cái cách mà họ thi đấu, lật kèo và giành chức vô địch ở các giải đấu trong nước và quốc tế. Chúc mừng nhà vô địch Super Valiant và CFSI Ai Cập đã diễn ra thành công tốt đẹp.